Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với series God of War của Maximon Channel. Ở video trước, chúng ta đã biết được số phận tàn bạo, tội ác và những bi kịch mà anh chọc Kratos đã phải trải qua. Để giờ đây, anh luôn bị ám ảnh bởi những cơn ác mộng và những tội lỗi mà mình đã gây ra. Con đường duy nhất có thể cứu rỗi Kratos khỏi sự ám ảnh này chính là quyền năng của các vị thần. Và anh hy vọng rằng, với sự phục vụ trung thành của mình, rồi các vị thần sẽ xóa bỏ những cơn ác mộng đó cho anh. Thế nhưng, liệu mọi thứ có đơn giản như Kratos đã nghĩ? Bây giờ chúng ta hãy cùng xem nhé. Trong suốt một thập kỷ, Kratos đã trung thành phục vụ các vị thần Olympus và chấp nhận bất kỳ nhiệm vụ nào họ yêu cầu, dù cho có là bất khả thi nhất. Trong năm thứ 5 của hành trình chuộc tội của mình, anh chọc đã gia nhập quân đội Attica trong cuộc chiến chống lại quân đội Ba Tư xâm lược và con quái thú Basilisk mà họ mang đến. Sau một trận chiến kéo dài, Kratos đã giết các vua Ba Tư và Basilisk. Trước khi hỏi các vị thần có muốn anh ta làm gì nữa không thì đúng lúc đó, God of Sparta nhìn thấy mặt trời từ trên trời rơi xuống và biến mất, khiến thế giới chìm trong bóng tối. Cảm nhận có một âm mưu nào đó đang diễn ra, Kratos đi theo tàn dư ánh sáng cuối cùng trên đường chân trời. Tia sáng dẫn anh đến được đền thờ Helios và thành phố Marathon. Sau cuộc nói chuyện với Athena, Kratos biết được rằng thời mặt trời Helios hiện đã bị bắt cóc bởi một thế lực bí ẩn. Bóng tối kéo dài khiến cho sức mạnh của vị thần của những giấc mơ là Morpheus trở nên mạnh mẽ hơn và làm cho các vị thần trên Olympus chìm sâu vào giấc ngủ. Với việc các vị thần Olympus trở nên vô dụng, Kratos được giao nhiệm vụ tìm và giải cứu Helios trước khi Morpheus có thể giành quyền kiểm soát cả vùng đất bằng cách bao phủ Hy Lạp dưới màn sương mù đen của anh ta. Chiến đấu với tay sai của Morpheus, Kratos đã vào được đền thờ thần mặt trời và được Eos, nữ thần của bình minh, em gái của Helios, giao nhiệm vụ đánh thức cỗ xe ngựa lửa của anh trai mình. Nó sẽ đưa Kratos đến nơi Helios đang bị giam giữ. Nếu nhiệm vụ thành công, các vị thần sẽ giải thoát cho anh khỏi những cơn ác mộng mà anh đang phải chịu đựng. Biết rằng các vị thần chỉ là một lũ thất hứa, nhưng không còn lựa chọn nào khác, Kratos đành chấp nhận nhiệm vụ. Fire steeds. Kratos was now in the hands of the beasts. And where they would take him. Sau khi đánh thức được cỗ xe ngựa của Helios, Kratos được đưa đến địa ngục, nơi mà ánh sáng rực rỡ của mặt trời dừng lại rồi biến mất ngay trước trụ cột của thế giới, Pillar of the World. As the steeds pulled Kratos away from the grip of Morpheus. Kratos chiến đấu với lũ âm binh để vượt qua lãnh địa của Hades, nhưng thất bại khi đụng độ với gã lái đò của người chết là Charon. Lão đưa đò giam Kratos dưới ngục Tartarus, nơi sâu nhất của địa ngục, chuyên giam giữ những linh hồn phạm tội và những kẻ nguy hiểm bậc nhất, chẳng hạn như là các Titans. Kratos sau khi tỉnh lại đã tìm cách thoát ra và trên đường đi, anh tìm được găng tay của Zeus, Gauntlet of Zeus hùng mạnh. Kratos sau đó đã phát hiện ra rằng Titan Atlas bằng cách nào đó đã thoát khỏi ngục Tartarus. Làm sao tên Titan nguy hiểm này lại có thể thoát ra được xiềng xích ngàn năm? Có ai đó đã giúp hắn chăng? Liệu việc này có liên quan đến việc Helios mất tích hay không? Kratos sau khi thoát ra được vực Tartarus sâu thẳm, anh đã gặp lại Charon và lần này người gục xuống là lão đưa đò. Khi tiếp tục cuộc hành trình, Kratos đã bị ám ảnh bởi ảo ảnh của con gái mình là Calliope và bài hát cô bé hay thổi bằng cây sáo mà anh đã từng tặng cho cô. Khi Kratos đến trụ cột thế giới và đền thờ Persephone nằm gần đó, anh bất ngờ khi thấy Calliope đang ngồi trên thềm đền thờ. Anh quên mất nhiệm vụ của mình và chỉ nghĩ đến việc đoàn tụ với con gái.
Anh liền đuổi theo cô vào bên trong, rồi lại lạc mất. Calliope! Calliope, where are you? Kratos looked, but his daughter was nowhere to be seen. Và rồi anh gặp được Persephone, In the middle of nữ hoàng của địa ngục, người đã bị Hades bắt cóc và buộc phải cưới gã ta. too well. Persephone, wife of Hades, and queen of the undead. Where is my daughter, witch? Choose your words carefully, Ghost of Sparta. You address Cô tiết lộ rằng Kratos có thể ở bên con gái mình một lần nữa nếu anh từ bỏ tất cả sức mạnh của mình cho cây ruồng bỏ Forsaken Tree. and let it release the evils of your past. Only then will you be free of your sins. Với mong muốn mãnh liệt được gặp lại con gái, Kratos đã làm như cô yêu cầu, và cô cho phép anh được vào cánh đồng Elysium, nơi ở của những linh hồn thiện lành sau khi chết. Walk through the portal and find the one. Giờ đây, Kratos không còn là God of Sparta nữa. Anh đã lấy lại nhân tính của mình, và lần đầu tiên kể từ rất lâu rồi, anh lại có được cảm giác hạnh phúc. And I will not leave you again. I have watched over you pathetic mortals. Persephone đột nhiên xuất hiện trước mặt anh, And it is always tiết lộ rằng chính cô là người đã giải thoát Atlas và yêu cầu gã ta bắt giữ Helios. others has always Với sự giúp đỡ của gã Titan, cô sẽ có thể phá hủy trụ cột của thế giới, đồng nghĩa với việc giết chết các vị thần Olympus và cả nhân loại. Không một ai sẽ có thể sống sót, kể cả bản thân cô. Persephone điên loạn khi nhớ lại khoảng thời gian buồn chán và đau đớn khi bị ép phải trở thành vợ của Hades. Nếu cô bị buộc phải sống trong cái địa ngục khốn kiếp này, thì chính tay cô sẽ tìm lối thoát cho mình, dù cho có phải hủy diệt tất cả mọi thứ, kể cả cuộc đời mình. with the power of the sun in his hands. It is only a matter of time before he destroys the pillar that holds the world. And Olympus. Kratos nhận ra rằng nếu kế hoạch của ả thành công, thì không chỉ anh mà thế giới và Calliope sẽ lại phải chết một lần nữa. Vì vậy, anh buộc mình phải trở lại thành God of Sparta trước kia bằng cách giết những linh hồn vô tội của Elysium và lấy lại sức mạnh của mình. Trong khi đuổi theo Persephone, anh nhận ra rằng mình sẽ không bao giờ có cơ hội ở bên Calliope một lần nào nữa. Khi anh nghe thấy cô bé khóc sau lưng anh, lòng căm thù của anh đối với các vị thần Olympus ngày càng sâu sắc. The fates were never that kind. Spartan, witness the end. Kratos trút cơn giận và hận thù của mình vào việc giết Persephone và xích Atlas lại một lần nữa. Trước khi Kratos rời khỏi địa ngục, Atlas đã hỏi Kratos rằng anh thực sự tin rằng liệu lũ thần này sẽ giữ lời hứa ư? Kratos trả lời rằng đó là điều duy nhất anh có thể hy vọng bây giờ. Vả lại, để thực hiện nhiệm vụ của các vị thần, anh lại phải bỏ rơi con gái mình ngay khi ngỡ như sẽ có thể đoàn tụ với cô bé. Chưa vết thương nào có thể khiến Kratos thấy đau như lúc này, vì giờ đây anh đã mất đi cô bé mãi mãi. Sử dụng cỗ xe ngựa lửa, Kratos sau đó thoát khỏi địa ngục, nhưng cuộc chiến gian khổ đã khiến anh chọc kiệt sức và bất tỉnh, rơi từ cỗ xe ngựa xuống mặt đất bên dưới. Anh được Athena và Helios cứu và bị cả hai lấy đi các trang bị và vũ khí của mình. Rồi cả hai bỏ mặc anh nằm bất tỉnh trên những vách đá nhìn ra biển Aegean.
Thời gian tiếp tục trôi. 10 năm sau khi bắt đầu phục vụ các vị thần Olympian, lúc này Kratos được giao nhiệm vụ giết Hydra, một con mãng xà có nhiều đầu hung tợn để mang lại hòa bình cho biển Aegean. Trên đường đi, Poseidon ban cho anh ta sức mạnh của sét và nói rằng anh cần phải sử dụng nó để chống lại Hydra. Take this power and use it to defeat your enemies. Sau một trận chiến dài và tàn khốc, Kratos đã giành được chiến thắng bằng cách đâm đầu của Hydra vào cột buồm. Đêm đó, Gods of Sparta đã ăn mừng chiến thắng của mình với rượu và đàn bà, nhưng anh chọc vẫn phải tiếp tục chịu đựng những cơn ác mộng về những tội lỗi trong quá khứ của anh. Quận chí, anh đến gần một trong những bức tượng của Athena và hỏi cô đến khi nào anh mới được giải thoát khỏi quá khứ. Athena nói với Kratos rằng anh cần phải hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng, đó là tiêu diệt Ares. We request one final task of you, Kratos. Your greatest challenge awaits in Athens, where even now my brother Ares lays siege as we speak. Kratos cuối cùng đã được trao một cơ hội để trả thù thần chiến tranh. Anh hỏi lại Athena rằng có chắc rằng các vị thần sẽ xóa bỏ cõi ác mộng của anh ta khi hoàn thành nhiệm vụ này không? Tuy nhiên, nữ thần từ chối đưa ra một câu trả lời rõ ràng, và thay vào đó là một lời hứa mơ hồ về việc tha thứ cho những tội lỗi trong quá khứ của anh ta. The gods do not Dù vậy, Kratos tự hiểu câu trả lời này là có, và lên thuyền đi đến Athens để tìm Oracle of Athens, là nhà tiên tri có thể nói cho anh phương pháp để giết một vị thần. Đến bến cảng của Athens, Kratos tìm đường đi qua thành phố lúc này đang bị quân của Ares bao vây, đồng thời giết chết vô số tay sai của Ares trên đường đi. Rồi anh chọc gặp được Aphrodite, nữ thần của sắc đẹp và tình yêu trong một ngôi đền gần đó. are pleased with your progress. Cô yêu cầu Kratos chặt đầu của Medusa khét tiếng, nữ hoàng của các Gorgons. Đổi lại, Kratos sẽ được ban cho sức mạnh đóng băng kẻ thù của mình tại nơi họ đứng. Where they stand, but you must earn such a gift. Sau đó, anh cũng có được sức mạnh của những tia sét từ Zeus. Kratos, you grow stronger as your journey continues. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. Tiến xa hơn vào thành phố, anh gặp được nhà tiên tri của Athens, nhưng cô liền bị bắt cóc bởi một cặp Harpies. Oracle! Kratos! Praise Athena, you've arrived! No! Kratos! Kratos! Find me! You must find me! Athens! Kratos liền đuổi theo đến bên ngoài ngôi đền của Oracle thì thấy một lão già đang đào một ngôi mộ. Kratos hỏi lão, ngôi mộ này là dành cho ai? Lão đào mộ gọi Kratos là con của ta và trả lời rằng ngôi mộ này chính là của anh. God of Sparta bị chấn động bởi câu trả lời này, nhưng lão già trấn an anh ta rằng khi thời điểm đến, tất cả sẽ được sáng tỏ, và khi anh dường như mất tất cả thì ông ta sẽ ở bên để giúp đỡ anh. Cho anh em nào chưa biết thì các vị thần có rất là nhiều nhân dạng khác nhau khi xuống hạ giới, và lão đạo mộ này thực ra chính là một nhân dạng của Zeus. Vì vậy lão đã gọi Kratos là con trai mình. Tiến sâu vào ngôi đền, Kratos tìm thấy Oracle đang lủng lẳng từ một vách đá gần đó và giải cứu cô. Sau khi được cứu, cô nghi ngờ rằng mục đích của Kratos đến Athens không phải chỉ vì để giải cứu thành phố khỏi quân đội của Ares, nên đã đọc ký ức của anh ta. Oracle kinh hoàng trước những hành động tội lỗi trong quá khứ của Kratos.
và hỏi tại sao Athena lại chọn một người như anh ta để giúp Athens. By the gods, why would Athena send one such as you? Kratos giận dữ nắm lấy cổ họng của Oracle và ném cô sang một bên, bảo cô tránh xa khỏi đầu anh. Dù không muốn tin tưởng Kratos, nhưng cô tin vào sự lựa chọn của Athena. Oracle nói rằng chỉ có chiếc hộp của Pandora mới có thể ban cho anh ta sức mạnh để sát thần. Hiện giờ hộp Pandora có thể được tìm thấy trong đền Pandora, nằm phía trên lưng của Titan Kronos, kẻ hiện đang bị đầy ải tại Desert of the Lost Soul, sa mạc của linh hồn. But be warned, Cô cảnh báo anh chọc rằng không một ai từng sống sót khi đến đền thờ Pandora, nhưng Kratos chả hề quan tâm. Trước cánh cổng dẫn đến sa mạc, một bức tượng của Athena xuất hiện trước Kratos, nói với anh ta rằng anh ta phải đi theo tiếng hát của các Sirens và tiêu diệt cả 3 Siren để có thể tiến xa hơn. Làm theo lời Athena, Kratos sau khi hạ gục các Siren thì tìm thấy sừng của Titan và sử dụng nó để gọi Kronos. Kratos bắt đầu leo lên người tên Titan để đến đền thờ Pandora. Tuy nhiên, tên Titan này khổng lồ đến mức anh phải mất tới 3 ngày mới đến nơi. Ở lối vào của ngôi đền, Kratos gặp một người gác cổng nhìn giống như là một zombie. Được biết là người phàm trần đầu tiên từng cố gắng xâm nhập vào đền thờ Pandora. Như hình phạt cho sự thất bại của mình, các vị thần buộc anh ta phải canh giữ lối vào mãi mãi và thiêu đốt bất kỳ kẻ nào đủ dại dột dám đến chinh phục ngôi đền của Pandora. Tin rằng Kratos sẽ thất bại giống như tất cả những người khác. Gã zombie vô tư chúc God of Sparta may mắn trước khi mở cổng. Good luck, Spartan. Bên trong đền thờ, anh chọc đã gặp cả Artemis và Hades. Hai vị thần trao cho anh đao của Artemis, Plague of Artemis và linh hồn của Hades, Soul of Hades. Weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemy. Lord Hades. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. Trên đường đi, Kratos phải chiến đấu với vô số quái vật, bao gồm cả một con Minotaur bọc thép khổng lồ, và còn phải sống sót trước những cái bẫy tinh quái trước khi tìm được chiếc hộp của Pandora. Tuy nhiên, Ares vốn đã biết ý định của Kratos. Gã thần gian trá ném một cây cột lớn về phía đền Pandora. Will not live long enough to see it opened. I will see to that. Goodbye, Spartan. You will rot in the depths of Hades for all eternity. Bất ngờ trước tàu tấn công, Kratos bị cây cột đâm xuyên qua người và ghim vào tường. Bất lực nhìn lũ Happy cướp hộp Pandora mang về cho Ares. Kratos sau đó đã chết và linh hồn anh rơi xuống địa ngục. And Kratos fell into the underworld, the river Styx beckoning below. The currents strong enough to live. Khi anh đang rơi xuống dòng sông Styx, Kratos đã kịp nắm lấy chân của một linh hồn khác đang bấu víu vào một mỏm đá. Kratos trèo lên và tìm cách thoát khỏi nền vuốt của Hades. Cuối cùng, anh đã tìm được một lối thoát và bất ngờ thay, nơi anh trèo lên lại chính là cái mộ mà lão đào mộ đã đào trước đó cho anh tại Athens. Lão già nói với Kratos rằng Athena không phải là vị thần duy nhất dõi theo anh, và anh ta vẫn còn một nhiệm vụ cuối cùng phải hoàn thành trước khi tội lỗi của anh ta được tha thứ. Only finished digging just a moment ago. Athena isn't the only god keeping watch on you, Spartan. Complete your task, Kratos, and the gods will forgive your sins.
Zeus, do you Anh liền chạy đến chỗ của Ares, và nhân lúc cả thần đang hân hoan tự đắc, cast your anh đã lấy lại hộp Pandora và mở nó. the god of war? After thousands of years, Pandora's box was finally opened. The power of the gods unleashed. Sức mạnh từ chiếc hộp khiến anh trở nên khổng lồ, cũng như sức chiến đấu được tăng đáng kể. Sau một cuộc chiến tàn khốc, Ares nhốt Kratos vào không gian ảo, buộc anh phải lần nữa giết các ảo ảnh của gia đình mình. I have taught you many ways to kill a mortal, Kratos. There is a price to pay for everything you gain. Not that price. I didn't want them to die. No price is too high for what Lần này, Kratos đã chống lại ảo ảnh thành công, nhưng Ares đã lấy đi cặp tới cặp Chaos và sử dụng chúng để giết gia đình anh một lần nữa trước mắt anh. No magic. All that is left for you is death. Kratos giờ đã quẫn chí và dễ bị tổn thương, suýt đã chấp nhận sự thất bại của mình dưới tay Ares. Have joined me, Kratos. You should have been stronger. Nhưng ngay sau đó, anh đã tìm được thanh Deck of the Gods, thanh gương của các vị thần, và sử dụng nó để kết liễu gã thần chiến tranh. Final gift for Kratos. Kratos had done the impossible. A mortal defeating a god. Ares was no more. Was revealed to him. Mặc dù Kratos đã hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng và quá khứ của anh đã được tha thứ, nhưng các vị thần vẫn từ chối giải thoát cho anh khỏi những cơn ác mộng. Though we mourn Hy vọng cuối cùng của anh đã bị dập tắt. the gods are in Kratos đã cố gắng tự tử bằng cách nhảy từ một vách đá. Tuy nhiên, Athena đã có một kế hoạch khác cho người chiến binh Spartan. Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. The fate Cô đã cứu mạng anh ta và trao cho anh ngai vàng của thần chiến tranh trên đỉnh Olympus. Kratos chấp nhận lời đề nghị, ngồi trên ngai vàng máu của vị thần sa ngã, và từ đây, anh trở thành vị thần chiến tranh mới. Nhìn xuyên suốt giai thoại của Kratos, từ một người phàm nhỏ nhoi tới lúc được ngồi vào ghế của một trong 12 vị thần tối cao, mình không hề thấy một chút vinh quang hay tự hào nào từ anh chọc. Đơn giản là vì Kratos chỉ là một quân cờ trong tay các vị thần, một vật để họ mua vui, hay nói trắng ra là một nô lệ. Dù cho anh có khoác lên mình cái danh thần chiến tranh, thì anh vẫn không bao giờ ngang hàng trong mắt những vị thần còn lại. Còn những vị thần quyền năng kia thì chẳng khác gì một phàm nhân, hay có thể nói là tầm thường. Họ cũng chỉ sống trong những toan tính và âm mưu hãm hại, đề phòng lẫn nhau và phải trải qua những bi kịch cuộc đời, như bi kịch hôn nhân của Persephone. Về phần Kratos, mình cảm thấy rằng không phải là các vị thần không muốn xóa đi những cái ác mộng cho anh, mà là họ không thể. Quyền năng của họ có thể chữa lành mọi vết thương thể xác, nhưng không bao giờ họ có thể hồi sinh một người đã chết. Và những cái ác mộng này của Kratos là tâm bệnh, là sự ăn năn cắn rứt của anh đối với những tội lỗi mà mình đã gây ra, và cho cái chết của gia đình mình. Anh đã tin vào các vị thần, đã phục vụ một cách trung thành, chỉ mong được giải thoát. Nhưng những gì anh nhận lại chỉ là những lời nói suông và sự bội tín. Giờ đây, hoặc là anh sẽ phải sống suốt đời với những cơn ác mộng này, hoặc là anh phải tự mình tìm ra sự cứu rỗi cho mình, tìm ra con đường cho chính mình.
Và video này sẽ kết thúc tại đây, với sự sụp đổ niềm tin vào các vị thần của Kratos. Ở video sau, các anh em hãy cùng Maximon theo dõi làm thế nào mà anh chọc có thể tự tìm ra sự cứu rỗi cho bản thân mình nhé. Team rất hoan nghênh mọi ý kiến đóng góp của anh em, nên mọi người đừng quên subscribe, like và comment bên dưới để các video của Maximon ngày càng chất lượng hơn nhé. Giờ thì hẹn gặp lại anh em ở video sau.